Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách phục hồi một cây hoa lan khi những chiếc lá này đã bị vàng. Những chiếc lá ở gần gốc đã bị thối và cây hiện tại chỉ còn một chiếc lá duy nhất đang phát triển với một cách làm rất đơn giản và dễ. Các bạn hãy cắt ngang đây. Vào phần này chúng ta không sử dụng được vì cây đã bị thối rễ hoàn toàn. Các bạn hãy gỡ những chiếc lá này ra khỏi cây vì những chiếc lá này chứa đựng rất nhiều nấm và vi khuẩn. Và chiếc lá này các bạn cũng cần phải gỡ bỏ. Với những cây hoa lan này các bạn cần phải làm cẩn thận. Vì phần này của cây rất yếu, nếu chúng ta không làm cẩn thận thì phần này sẽ bị gãy ngay. Phần gốc của cây vẫn còn rất tốt và lá của cây vẫn còn rất xanh. Các bạn sẽ dễ dàng phục hồi lại được cây hoa lan này. Và hãy rửa chiếc lá này cho thật sạch. Nếu các bạn không làm sạch thì những chiếc lá như thế này rất khó phục hồi. Và hãy lau lại cho thật khô. Với những chiếc lá hoa lan như thế này, các bạn cần phải làm cho thật sạch. Các bạn sử dụng củ hành và phần vỏ khô này sẽ rất tốt cho hoa lan và nó luôn có chứa rất nhiều dinh dưỡng. Và các bạn hãy sử dụng thêm một phần vỏ này của củ hành. Sau đó các bạn sẽ cắt nhỏ ra. Và chúng ta hãy cho vào đây. Cho vào 1 lít nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Khi các chất dinh dưỡng đã được hòa tan vào nước, các bạn sẽ lọc vỏ cặn.
Và sau đó chúng ta sử dụng nước này. Các bạn hãy lau cho lá. Và cách làm này sẽ giúp cho chiếc lá được khử khuẩn. Và trong vỏ hành luôn có chứa rất nhiều dưỡng chất, giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh và phát triển rất khỏe mạnh. Có thể dùng vỏ hành để chăm sóc thì cây sẽ phát triển rất nhanh. Và với những chiếc lá còn khỏe mạnh và được xanh tốt như thế này, hoa lan sẽ phát triển rất tốt. Các bạn hãy cho nước vỏ hành vào đây. Và hãy ngâm như thế này trong 30 phút. Và sau 30 phút, các bạn lấy chiếc lá ra, lau lại phần gốc cho thật khô. Những chiếc lá như thế này rất yếu, nên khi làm các bạn cần phải cẩn thận. Và chúng ta sẽ sử dụng bột quế bôi vào những phần này. Với những cây hoa lan bị thối ít, các bạn không cần phải làm điều này. Sau đó các bạn sẽ để cây ở nơi mát sau 24 giờ. Sau 24 giờ, các bạn lấy ra. Và khi các bạn làm điều này thì hãy chờ cho những phần này phải khô được một cách tự nhiên. Các bạn hãy sử dụng nắp của một ly nhựa và cắt giống như mình. Và chúng ta sử dụng những miếng bông mềm hút nước. Các bạn có thể sử dụng những miếng bông mềm khác đều được. Và hãy đặt vào đây. Chúng ta sẽ cố định lại ngay tại phần này. Sau đó các bạn sẽ cho vào ly nhựa. Và hãy đặt chiếc lá vào đây. Sau đó các bạn sử dụng nước. Và chúng ta hãy cho vào đây. Và chỉ bao nhiêu đây nước. Các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước. Và nếu nước bị bẩn, hãy thay bằng nước khác. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Phần này luôn hút nước lên để giúp cho gốc cây giữ ẩm. Và cách làm này sẽ giúp cho cây được ra rễ rất nhanh và hồi sinh rất khỏe mạnh. Sau đó các bạn sử dụng một ly nhựa còn lại. Và chúng ta sẽ đậy lại như thế này. Cách làm này để giúp ngăn côn trùng và giúp cho cây được giữ ẩm tốt hơn. Và đây là kết quả sau 1 tháng tiếp theo. Rễ đã phát triển rất khỏe mạnh với phương pháp này. Các bạn có thể xem thêm từ những cách làm khác nhau mà mình đã có chia sẻ trên kênh.
Khi chúng ta đặt vào nước, rễ sẽ tự phát triển và giúp cho quá trình hồi sinh của cây được dễ dàng hơn. Với cách làm đơn giản này, các bạn rất dễ dàng để hồi sinh rễ khỏe cho những cây hoa phong lan khi chỉ còn lại một lá duy nhất. Mình luôn có thêm nhiều phụ đề, các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những phụ đề phù hợp nhất. Và giai đoạn này, các bạn sẽ rất yên tâm để trồng lại cây, giúp hoa lan sẽ được phát triển nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Tưới nước để giữ ẩm cho cây. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh hoa lan mà ai cũng dễ dàng làm được tại nhà. Nếu các bạn có một cây hoa lan khi những chiếc lá đã bị vàng hoặc đã bị thối, chúng ta hãy cách ly ra khỏi những cây khỏe mạnh để không làm ảnh hưởng đến những cây hoa lan khác. Và rễ này đã bị hư rất nhiều, các bạn hãy bỏ hết chất trồng này ra khỏi cây. Sau đó các bạn sẽ cắt bỏ những rễ hư này. Và các bạn hãy cắt ngang đây. Phần này vẫn còn rất xanh tốt, hoa lan sẽ được hồi sinh rất nhanh. Những rễ này đã bị hư và đã bị khô, nên các bạn cần cắt bỏ những rễ này. Sau đó chúng ta hãy gỡ những chiếc lá này ra khỏi cây. Những chiếc lá này đã bị hư và đã bị vàng, nên phần thân này các bạn không sử dụng được. Và chúng ta giữ lại những chiếc rễ còn khỏe mạnh như thế này. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch.
Và sau đó chúng ta sẽ lau khô lại. Tuy còn ít rễ, những rễ này còn rất khỏe. Nếu các bạn không biết cách thì chúng ta sẽ rất lãng phí những cây hoa lan như thế này. Các bạn hãy sử dụng vỏ của một củ hành. Nó có tính kháng khuẩn, chứa nhiều dưỡng chất, giúp cho hoa lan phát triển chồi và rễ rất nhanh. Và đây là dưỡng chất hữu cơ rất an toàn và bền vững cho hoa lan. Các bạn cho vào nửa lít nước đun sôi. Và hãy chờ cho nước này nguội. Sau khi nước vỏ hành đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cạn. Sau đó các bạn sẽ đặt gốc hoa lan vào như thế này. Và chúng ta hãy cho nước này vào. Các bạn sẽ ngâm như thế này trong 25 phút. Nó sẽ bảo vệ cho bộ rễ phát triển và gốc hoa lan sẽ không bị thối, được hồi sinh rất nhanh. Các bạn sử dụng rêu cho vào đây. Và cách làm này để giúp cho chất trồng được khử khuẩn và cũng tạo điều kiện giúp cho cây rất nhanh ra rễ. Các bạn để trong 25 phút. Sau 25 phút, các bạn lấy gốc hoa lan ra. Sau đó các bạn sử dụng 2 ly nhựa như thế này và hãy khoét những lỗ ở đây. Các bạn cho một ít sỏi nhỏ vào đáy chậu. Nó giúp cho phần đáy chậu được thông thoáng, cây không bị ngập nước. Sau đó hãy cho rêu vào đây. Và các bạn hãy đặt gốc hoa lan vào.
Trong những ngày thường, các bạn chỉ tưới khi chất trồng khô, không tưới nhiều nước. Đặt cây ở những nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Nó sẽ được hồi sinh rất nhanh. Sau đó các bạn sẽ dùng nắp nhựa này đậy lại để giữ ẩm và ngăn côn trùng. Và đây là kết quả sau 25 ngày tiếp theo. Với cách làm đơn giản và rất dễ này, hoa lan của các bạn sẽ được hồi sinh, phát triển rất khỏe mạnh. Một trong những cách làm rất đơn giản, nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn được hồi sinh, phát triển được rất nhanh. Khi chúng ta sử dụng cách làm này, nó sẽ luôn giúp cho những cây hoa lan phát triển những chiếc rễ rất khỏe mạnh. Rễ luôn phát triển rất tốt khi các bạn sử dụng cách làm này. Nó sẽ giúp cho cây được hồi sinh nhanh và dễ hơn. Một trong những cách rất đơn giản để chúng ta có thể hồi sinh được hoa lan phát triển nhanh và dễ. Với cách làm này, đòi hỏi các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Vì trong điều kiện khác nhau, hoa lan sẽ hồi sinh theo khác nhau. Và chúng ta sẽ đậy những chiếc rễ này lại. Các bạn thường xuyên tưới phun sương giữ ẩm, cây hoa lan nhỏ này sẽ được lớn nhanh và rất dễ. Và chỉ tưới vừa đủ nước, không tưới quá nhiều. Sau đó tiếp tục đậy lại. Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển rất tốt. Một trong những cách rất đơn giản để các bạn giúp cho hoa lan được phát triển nhanh hơn. Cây đã phát triển được những chiếc rễ rất khỏe mạnh. Và giai đoạn này, các bạn sẽ không cần phải đậy lại, mà hãy cho cây ra ánh sáng để cây được phát triển nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách, các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những cách làm phù hợp và đơn giản nhất. Và trên kênh đã có thêm rất nhiều phụ đề, các bạn hãy lựa chọn những phụ đề phù hợp. Và hãy cho thêm một ít rêu vào đây để giúp rễ được giữ ẩm tốt hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công. Xin chào các bạn. Để những cây hoa phong lan luôn có được nhiều hoa, những bông hoa luôn nở nhiều, tươi đẹp và rực rỡ hơn, chúng ta cần phải chăm sóc cho cây được phát triển xanh tốt, khỏe mạnh. Hôm nay tôi chia sẻ một cách làm rất đơn giản để những cây hoa lan yếu và chậm phát triển, cây sẽ được hồi sinh, khỏe mạnh
Và bằng cách này, cây sẽ luôn có được rất nhiều rễ khỏe với một cách làm rất đơn giản và dễ. Các bạn sẽ hồi sinh được hoa lan phát triển nhanh và dễ hơn. Các bạn chỉ cần sử dụng củ hành. Nó có tính kháng khuẩn và khử trùng, có chứa rất nhiều dưỡng chất rất tốt cho hoa lan. Và chúng ta sử dụng 10g củ hành là đủ. Sau đó các bạn sẽ cắt nhỏ ra. Và sau đó hãy cho tất cả vào lọ. Các bạn cho vào 1 lít nước ở nhiệt độ phòng. Và để ở nơi mát sau 12 giờ. Khi một cây hoa lan của các bạn nó đã bị khô héo như thế này thì chúng ta cần phải kiểm tra chất trồng và rễ của cây. Và hãy bỏ hết những chất trồng này. Sau đó các bạn cần kiểm tra để cắt bỏ những rễ hư. Sau đó các bạn hãy rửa. Nếu các bạn không làm cách này thì những cây hoa lan của chúng ta rất khó phục hồi. Sau đó các bạn dùng khăn sạch và lau khô lại những chiếc lá này. Và đây cũng là cách để giúp cho hoa lan không bị nấm, không bị côn trùng. Và những cây hoa lan rất yếu, có lá bị mềm thì nó sẽ được hồi sinh rất nhanh. Và sau 12 giờ các bạn sẽ tiến hành lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn sử dụng những miếng bông mềm và chúng ta sẽ lau lá cho hoa lan lại một lần nữa. Cách làm này sẽ giúp loại bỏ nấm, côn trùng còn bám trên lá, tạo điều kiện cho cây được hồi sinh nhanh và dễ. Khi các bạn làm cách này thì nó sẽ thúc đẩy giúp cho hoa lan của chúng ta được phát triển rất nhanh. Sau đó các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc rễ
vào ly như thế này. Và sau đó hãy cho nước hành vào đây. Các bạn sẽ ngâm trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho bộ rễ được hồi sinh rất nhanh. Khi phục hồi, rễ sẽ không bị thối và không bị nấm. Sau đó hãy dùng phần còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Các bạn sẽ phun trực tiếp lên những chiếc lá này. Khi những cây hoa lan của các bạn bị côn trùng như thế này hoặc bị nấm thì cây sẽ dần được lấy lại màu xanh, được bảo vệ rất tốt. Và chúng ta có thể áp dụng cách làm này mỗi tháng một lần cho những cây hoa lan phát triển nhanh. Nó rất hiệu quả để các bạn chăm sóc hoa lan. Và nó cũng là điều kiện để thúc đẩy sự phát triển rất nhanh ở những chiếc rễ. Sau đó các bạn sẽ tưới vào gốc của cây. Hoa lan sẽ luôn được bảo vệ, phát triển rất mạnh mẽ, xanh tốt hơn. Sau đó các bạn lấy cây hoa lan ra và chúng ta sẽ để cây ở nơi mát trong 1 ngày. Và sau 1 ngày, khi các bạn thấy những chiếc rễ này nó đã được khô lại, và đây là một trong những cách để giúp cho cây hoa lan không bị thối thêm, tạo điều kiện giúp cho cây phát triển được rất nhanh. Và những cây hoa lan như thế này nó sẽ được hồi sinh rất khỏe. Các bạn dùng một ly nhựa và đặt những chiếc rễ vào đây. Sau đó các bạn dùng nước và hãy cho vào. Và chỉ bao nhiêu đây nước. Nước chỉ vừa chạm vào những chiếc rễ này, không chạm vào gốc của cây. Các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước. Đặt cây ở nơi có ánh sáng, khô ráo và thoáng mát. Nó sẽ giúp cho cây hồi sinh được rất nhanh. Các bạn sử dụng nước để phun sương cho cây như thế này 5 ngày một lần. Và với cách làm rất đơn giản này, sau 2 tháng, những cây hoa lan sẽ được phục hồi rất tốt. Rễ sẽ được phát triển rất nhanh. Một trong những phương pháp rất đơn giản. Các bạn có thể xem thêm từ những cách làm mà mình đã có chia sẻ. Cây đã phát triển rất tốt về những chiếc rễ. Khi các bạn đặt vào môi trường trong nước, những chiếc rễ sẽ phát triển được rất nhanh. Và trong quá trình đặt vào nước như thế này, các bạn cần kiểm tra để thêm nước. Nếu có những chiếc rễ bị hư, hãy cắt bỏ và thay nước. Một điều rất tuyệt vời, nó sẽ hồi sinh hoa lan rất nhanh và khỏe mạnh. Luôn có những giải pháp khác nhau, đòi hỏi các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Và chúng ta có thể chờ cho những chiếc rễ này nó được dài và cây phát triển được tốt hơn. Các bạn sẽ trồng lại để giúp cây phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Và các bạn sẽ thay nước cho chậu cây. Sau đó các bạn sẽ tiếp tục đặt những chiếc rễ vào đây.
các bạn có thể trồng trong môi trường trong nước như thế này. Và sau đó hãy thay nước. Và chỉ bao nhiêu đây nước. Với cách làm rất đơn giản này, nó sẽ giúp cho cây của các bạn được phục hồi và phát triển được rất nhanh. Hy vọng từ những cách làm đơn giản để giúp cho hoa lan luôn được xanh tốt hơn. Trong quá trình phục hồi cây, cây sẽ luôn có được những chiếc rễ khỏe mạnh, phát triển rất tốt. Từ những cây đã bị héo như thế này, khi các bạn trồng lại thì cây sẽ không bị héo lá, phát triển rất xanh và khỏe mạnh hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh những cây hoa lan. Và với cách làm đơn giản này, ai cũng có thể dễ dàng làm được tại nhà. Với những chiếc lá đã bị héo, những chiếc lá đã bị vàng, cây đã bị nhiễm nấm, lá đã rất héo. Và với những cây hoa lan như thế này, các bạn đừng vội bỏ đi. Chất trồng đất ẩm ướt là một trong những nguyên nhân làm cho những cây hoa lan như thế này sẽ bị thối rễ. Và các bạn cần phải cắt ngang đây. Và phần này chúng ta không sử dụng được vì rễ đã bị hư hoàn toàn. Và chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ, vì trong đây có những rễ bị khô và trùng màu với những chiếc rễ còn phát triển. Và như các bạn thấy, những phần này vẫn còn xanh. Và hãy gỡ bỏ những phần này của cây. Sau đó các bạn sẽ cắt bỏ những cành khô này. Sau đó các bạn hãy rửa cho thật sạch. Và khi phục hồi bất kỳ một cây hoa lan bị khô héo như thế này, nếu các bạn không làm sạch thì cây rất khó phục hồi và phát triển được. Sau đó các bạn cần lau khô lại những chiếc lá này để nó sẽ loại bỏ nấm và côn trùng. Và đây cũng là cách để giúp cho những cây hoa lan của các bạn sẽ được phục hồi nhanh và dễ hơn. Sau đó các bạn hãy sử dụng một củ hành. Và chúng ta chỉ dùng nửa củ hành là đủ. Nó luôn có tính kháng khuẩn khử trùng và giúp cho những cây hoa lan phát triển rất nhanh và khỏe mạnh.
Sau đó các bạn sẽ cho tất cả củ hành này vào lọ. Sau đó hãy cho vào 1 lít nước đun sôi. Các bạn đậy lại và chờ cho nước này nguội. Sau khi nước hành đã nguội, các bạn sẽ lọc vỏ cặn. Hãy dùng những miếng bông mềm. Các bạn lau cho các chiếc lá. Và cách làm này nó sẽ giúp cho hoa lan được hồi sinh rất nhanh. Với những cây hoa lan như thế này, các bạn đừng vội bỏ đi. Và với cách làm đơn giản và rất dễ, sẽ giúp cho hoa lan của các bạn hồi sinh mà không bị nấm, côn trùng. Cây sẽ phát triển được rất nhanh. Các bạn hãy đặt tất cả những chiếc rễ vào đây. Và sau đó hãy cho nước này vào. Và các bạn hãy ngâm như thế này trong 30 phút. Bộ rễ sẽ được phục hồi và những cây héo như thế này sẽ được hồi sinh rất nhanh. Và sau 30 phút, các bạn lấy cây hoa lan ra. Và sau đó hãy để cây hoa lan ở nơi mát trong 1 ngày. Sau 1 ngày, khi các bạn thấy phần gốc này đã được khô lại như thế này, thì chúng ta sẽ rất yên tâm để giúp cho cây được hồi sinh nhanh và dễ hơn. Sau đó các bạn chỉ cần sử dụng 1 phần của chai nhựa như thế này và hãy cắt giống như mình. Và 1 phần của chai nhựa nhỏ. Sau đó các bạn sẽ đặt vào đây. Và dùng những viên sỏi nhỏ như thế này. Sau đó các bạn sẽ đặt cây hoa lan vào đây và cho những viên sỏi vào trên mặt chậu. Sau đó các bạn hãy cho nước vào. Và nước sẽ chạm vào 1 phần của những viên sỏi này. Khi nước ít, các bạn sẽ bổ sung thêm. Và nếu nước bị bẩn thì chúng ta sẽ thay nước. Đặt cây ở những nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Sau đó hãy dùng nước để phun sương hỗ trợ giữ ẩm cho lá 3 ngày 1 lần.
Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo. Như các bạn đã thấy, cây hoa lan đã được phục hồi. Lá cũng đã xanh, cứng cáp và khỏe mạnh hơn. Và với cách làm đơn giản này, các bạn rất dễ dàng để giúp cho những cây hoa lan được phát triển và rễ đã rất khỏe mạnh. Các bạn có thể xem thêm bằng những cách làm mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Một giải pháp tuyệt vời cho những cây hoa lan được hồi sinh, phát triển được nhanh hơn. Các bạn có thể trồng cố định như thế này. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách, các bạn có thể xem và hãy lựa những cách làm nào phù hợp nhất. Các bạn sẽ thay nước cho cây. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công. Xin chào các bạn. Để chăm sóc đơn giản và dễ dàng, những cây hoa lan luôn có rất nhiều nụ hoa. Hôm nay tôi chia sẻ một loại phân bón với cách làm đơn giản và dễ. Hoa lan có bộ rễ tốt hơn, rễ rất khỏe, lá xanh, những cành hoa được mọc liên tục. Với cách làm này, hoa lan sẽ có nhiều hoa, nở đẹp rực rỡ. Hãy luôn đặt cây ở những nơi có ánh sáng. Điều này sẽ giúp cho hoa luôn rực rỡ, có màu sắc được đậm hơn. Các bạn hãy sử dụng một củ hành. Nó có chứa rất nhiều canxi, kali, phosphor, magie, là một trong những chất hữu cơ rất tốt và giàu dinh dưỡng cho hoa lan phát triển nhanh. Và chỉ sử dụng nửa củ hành. Sau đó cắt nhỏ ra. Cho vào 1 lít nước ấm. Để ở nơi mát trong 4 giờ. Và trước khi sử dụng bất kỳ một loại phân bón nào, các bạn cần phải ngâm nước trước 30 phút. Và cách làm này để giúp cho chất trồng được giữ ẩm. Các loại phân bón sẽ hấp thụ được tốt hơn. Và để trong 30 phút. Khi chất trồng quá khô thì cây sẽ không hấp thụ được các dưỡng chất của từ phân bón.
các bạn không làm điều này thì tất cả những loại phân bón đều trở nên vô ích. Là một trong những cách để giúp cho hoa lan của các bạn phát triển được nhanh chóng hơn. Sau 30 phút, các bạn lấy ra. Và đây là cách để loại bỏ những chất dơ trong chất trồng, giúp cho bộ rễ được thông thoáng. Cây sẽ phát triển được rất nhanh. Và cũng là cách để loại bỏ phân bón cũ còn tồn đọng trong chất trồng và rễ của cây. Sau 4 giờ, các bạn sẽ lọc vỏ cạn. Cho thêm vào 3 lít nước. Sử dụng thêm sữa tươi không đường. Hãy dùng 2 thìa. Nó sẽ giúp cho hoa lan phát triển rất nhanh. Cách thứ nhất, các bạn sử dụng nước này để làm sạch những chiếc lá hoa lan. Nó giúp cho những chiếc lá không bị nấm, không bị côn trùng, luôn giữ được màu xanh của lá. Trong sữa có chứa rất nhiều dưỡng chất, và trong hành có tính kháng khuẩn và bổ sung rất nhiều khoáng chất, giúp cho cây luôn khỏe mạnh. Các bạn áp dụng cách làm này 14 ngày một lần, lá sẽ xanh hơn, cây sẽ phát triển khỏe mạnh. Những chiếc lá sẽ luôn bóng, cứng cáp. Nếu có những cây hoa lan đang rất yếu, các bạn thử dùng phương pháp này sẽ thấy hiệu quả rất cao. Và đặc biệt, loại dinh dưỡng này sẽ phục hồi những cây yếu ớt rất tốt. Lá rất xanh, cây luôn khỏe mạnh hơn. Cách thứ hai là sử dụng nước này để tưới phun sương cho cây. Và phun trực tiếp lên những chiếc lá này. Các bạn áp dụng 14 ngày một lần. Hãy nhớ phun dưới mặt lá. Đặc biệt sẽ rất hiệu quả
cho những chiếc lá bị vàng hoặc bị nhăn. Cây sẽ nhanh chóng lấy lại được màu xanh của lá. Được cung cấp rất nhiều dưỡng chất, nên khi sử dụng cách làm này, các bạn sẽ thấy sự phát triển vượt trội. Và đến chiều thì những chiếc lá sẽ khô lại. Trong hành luôn có tính ấm, nên khi chúng ta sử dụng cách này sẽ bảo vệ cho những chiếc lá, ngăn ngừa thối nhụng rất hiệu quả. Lá rất khỏe. Cách thứ ba, các bạn nên tưới vào gốc của cây 14 ngày một lần để bảo vệ cho bộ rễ khỏe mạnh, không bị thối. Những chiếc lá bị nhăn sẽ lấy lại được màu xanh rất nhanh. Những cây vừa thay chậu thì sẽ có được bộ rễ khỏe hơn. Hiệu quả vượt trội so với các loại phân bón khác. Đối với những loại phân bón hữu cơ, hấp thụ chậm hơn so với phân bón vô cơ, nhưng khi đã phát triển thì cây sẽ luôn bền vững theo thời gian. Có thể xen kẽ với các loại phân bón hữu cơ khác, giúp cho hoa lan được phát triển nhanh hơn và rễ cũng sẽ khỏe mạnh. Và đây là kết quả của phương pháp này. Những cây hoa lan yếu ớt sẽ được hồi sinh rễ rất nhanh. Cây rất khỏe. Một cách rất tuyệt vời để các bạn có thể giúp cho hoa lan được phát triển nhanh. Trên các loại chậu khác nhau, cây đều phát triển rất tốt. Rễ phát triển rất khỏe mạnh. Một loại phân bón tuyệt vời cho hoa lan. Hãy đặt những cây hoa lan này ở những nơi có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho cây của các bạn sẽ được hồi sinh, có được nhiều cành hoa, phát triển nhanh. Những cành hoa sẽ được hồi sinh liên tục. Hoa cũng sẽ nở nhiều, tươi đẹp và rực rỡ hơn. Mình có thêm nhiều phụ đề, các bạn có thể xem và hãy lựa chọn phụ đề phù hợp. Và trên kênh cũng đã có chia sẻ nhiều cách khác nhau. Hãy lựa chọn những cách cho riêng mình. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.